Anh em người chơi hệ full size đâu hết rồi? Thời tới rồi anh em ơi, cản làm sao nổi. Hôm trước mình còn lên một chiếc bàn phím full size mà anh em quan tâm quá trời. Này lên luôn 2 con cho nóng. Anh em thích có hot swap đúng không? Có luôn cho anh em. Dễ dàng thay thế mọi loại switch mà anh em muốn. Anh em thích led RGB cho lung tiện linh thì cũng có luôn led RGB từng phím cho anh em luôn nhá. Mà công nhận cây này led đẹp thật anh em ạ. Anh em lại thích keycap phải màu mè, phải đẹp, tưởng gì, quá là đơn giản luôn. Keycap với nhựa PPT in die sub rất là dày dặn và cũng rất là đẹp luôn. Mà đố anh em, đây là nhân vật nào đấy? Em này mặc định sẽ sử dụng Switch Crypto của Aco và có sẵn farm ở phần PCB rồi, nhưng mà phần cây thì chưa được lót farm đâu anh em nhé. Tuy nhiên thì mình thấy phần start chưa được ổn lắm, vẫn cần phải mod lại một chút thì sẽ ok hơn. Về kết nối thì em này lại chỉ có kết nối có dây mà thôi. Nếu anh em muốn không dây thì có thể chọn bản màu trắng như hôm trước mình review nhá, hoặc không thì dùng dây xoắn như mình cũng đẹp mà.